cắm cẩn thận nhá, nhầm dây chết đấy. Hello tất cả các bác. Hôm nay thì em có mặt tại Hải Dương để đi nâng cấp một cái set âm thanh rất đẳng cấp. Đây. Phòng này khoảng tầm 20m, chưa đến 20m. Sử dụng hai đôi PS10. Đấy. Lúc trước đã lắp một bộ PS10 ở đây rồi. Bây giờ bác nâng cấp thêm loa và main. Sau này có ý định là thêm sub nữa. Ở Hải Phòng với Hải Dương thì có một cái điểm mà em thấy là rất nhiều bác giống nhau. Đấy là gì ạ? Chơi nhạc thì phải chơi nhạc thật mạnh, không giống như những tỉnh khác. Đã chơi nhạc là chơi phải hết cỡ luôn. Mà bật nhạc là lúc nào cũng remix Villa House. Chơi đánh phải đã, đúng không? Cái set này sẽ gồm là hai cặp Nexo PS10 R2 và một con sub LS6. Thì sau này bác có dự định là nâng cấp thêm một con sub nữa để hai góc cho nó cân. Đây, phòng anh em nhìn này, hai bên thì là tường và cũng có làm tiêu âm ở hai bên góc này rồi. Mới tội là bác đánh lên thì cái cửa kính này nó hơi rung một chút. Đây là con sub LS6 anh em nhé. Nhìn này thôi mà đánh rất là khỏe. Cái máy đây. Và bây giờ cái giá của Nexo 4x1.3 hơi cao, là hiện tại em ghép vào con đẩy của dbh4 1000. Nếu như có h4 1000 này anh em có thể là thấy là nếu như anh em nào mà cười chê nó ấy, thì cái mức giá hiện tại nó chỉ hơn 20 triệu thôi. Nhưng mà đang cùng một ruột con này đang gắn vào một thương hiệu khác thì bán hiện tại là đang gần 50 triệu anh em nhé. Tức là chỉ kém con 41.3 khoảng chục triệu thôi. Đấy. PS10 này thì tiếng rất là hay, CDPS tiếng cực kỳ hay. Hiện tại số lượng cũng không còn nhiều. Anh em nào cần thì alo luôn cho em nhé. Thì lượng mời anh em nghe cái chất tiếng của nó. Hôm nay ở đây thì cũng buổi chiều là đi nâng cấp cho bố của bác chủ ở đây. Còn tối là làm cho bác. Đấy, chơi lúc nào cũng ao ước là phải chơi thật mạnh. Ok cho em. Con này dùng cốt số anh em nhá, DTD. Cắm dây nhạc đi. Bây giờ thì em mới setup cái set này. Thêm cặp loa nữa thì cân lại phây một chút thôi là ok này. Chiều buồn yên lặng, biển vắng mênh mông lang thang mình ta. Mây trên cao mây cuộn chân trời và theo gió cuốn trôi đi bao nhiêu bông bờ. Ngày nào mình tình cờ quên nhau và đến bên nhau quên người xa. quên đi bao lâu lâu buồn đau với cơn sóng lắm loài. Em ơi anh yêu con thuyền kia mãi đành đành theo dòng sông anh ơi. Tôi đi bao điểm đâu đó với tiếng tao cả. Nếu đã quên những lúc em biết rằng dù đã ra đi tây phương trời xa, em yêu anh từ ngày nhớ em trong trái tim anh luôn lòng em mong về đây. Hãy subscribe